Ok, chào toàn thể anh em cộng đồng mạng nha, đã trở lại với kênh của Solo Audio nha. Đây là cái vỏ của đầu Camry, mình đã cắt mặt dưỡng đây rồi, nhưng mà có một số bác khách thì lại thích cái màu, thích chuyển màu, người thì đỏ, người thì xanh, người thì tím, người thì vàng, người thì hồng. Nói chung là đây là cái mặt này thì mình có thể sơn thôi. Anh em có thể về dán băng chỉnh trong xung quanh như này, xong rồi anh em sơn cho mình. Đây, ví dụ như bây giờ đây mình sơn lót rất nhiều lớp rồi đấy. Có bác thì thích màu đen thì nên mình lại xịt màu đen cho bác. Đấy ạ. Anh em mua cả cái sơn này là gần là sơn bóng. Tóm lại là cứ sơn thế này thôi. Thích màu lôm côm kiểu bạt bạt thế này cũng được anh em này. Đấy. Anh em hiểu ý chưa? Đấy. Đây là thành đen rồi. Anh em nhá. Thích sơn màu gì thì anh em sơn.